Alo, chào các bạn nhé. Investigation. Now we can also have an observation from this point and put a hostage that many and due to the impact of this sudden dive, we may expect to see many pieces, the scattered pieces of the black boxes. And according to the information from the authorities, experts this afternoon, they have been incorporated into the search teams. Experts have also introduced the details about the black boxes Đoạn này nói là các cái chuyên gia đấy họ cũng đang hướng dẫn cho những cái đội tìm kiếm cứu hộ về những cái đặc điểm của cái hộp đen. to the searchers so that the rescuers and also the searchers they can have a better knowledge about the objects they are looking for. So not only they should be paying more attention to orange color objects. Họ làm một cái mẫu của cái hộp đen ấy, nó có màu da cam ấy, nên là sẽ được các cái chuyên gia họ sẽ hướng dẫn cho những cái người mà rescuer ấy. Rescuer là những cái người mà gọi là hỗ trợ tìm kiếm cứu hộ cứu nạn ấy. Những cái chuyên gia về họ tìm thì họ tập trung vào cái vật mà có cái màu hồng, màu da cam để họ tìm kiếm. And also looking for objects with a size of 20 multiplied by 60 centimeters. Và tập trung tìm kiếm những cái vật thể mà nó có cái độ cái kích thước là khoảng 60 cm ấy. Bây giờ cái hộp đen này nó bao gồm hai phần, một phần là cái phần chứa cái bo mạch và một cái phần là nguồn, là cái cục vuông vuông ấy. Cái cục vuông vuông phía sau cục tròn nó gọi là cái cục nguồn và cái cục blackboard. Cái cục đó thì nó chứa cái bo mạch nhưng mà nó không phải là cái bo mạch quan trọng, nó không phải là cái chứa dữ liệu, mà cái chứa dữ liệu đó là một cái bo mạch nhỏ xíu bằng ngón bằng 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 một nửa bàn tay của chúng ta thôi. Nó nằm trong cái cục tròn tròn đấy. For the possible pieces and parcels, they should also attach great importance to that. And each searcher and emergency responder, they have today with them this plastic bag. If they find interesting pieces and possible parcels, they have to collect them and put it inside the plastic bag. This will help to assist the investigation. Mỗi cái người mà đi tìm kiếm ấy, thì họ sẽ được phát một cái bao như thế, và trong đó thì nó sẽ một cái bịch đó thì nó có chứa những cái danh sách những cái vật mà cần phải tìm, đặc biệt là cái hộp đen. Now we can also have an observation from this point, and we look towards the core area. We can find that today there are new changes to this place. On the outskirts of the core area, we have removed all the fruit trees. And for this platform area, we have made it possible for the larger machineries to come inside the area. Có thêm rất là nhiều người hỗ trợ cứu hộ cứu nạn đến cái khu vực này các bạn. And by the side, we have newly built up a road, a small path to allow Họ làm thêm những cái con đường ấy để giúp cho cái việc di chuyển nó dễ hơn. more personnel inside. And we can move a little bit towards this side. We should not cross this line. So we'll just be standing here to give you the report. Inside the core area, still the workers, they are carrying out their mission, and people Ở bên trong cái khu vực mà xảy ra tai nạn ấy, thì những cái đội mà có cái nhiệm vụ ấy, thì họ đang tập trung vào công việc của họ. they are dressed in different colors because they are performing different duties. To the eastern part of the core area, the rescuers, they are still working, and we have not yet witnessed the signs of any big cars inside.
But people, they are continuing with their work to discover major proofs and evidence. Tìm kiếm những cái bằng chứng. In this excavation area, we notice that to the side, we have made some discoveries, but we have to wait and see the final result of determination. And Cái chỗ này là cái chỗ gần nhất mà có thể tiếp cận được là bằng con đường các bạn, họ mới làm con đường thôi. Thì có hai cái đội, một cái đội là đội tìm kiếm và một cái đội như đang đứng trên màn hình là cái đội một phần là gồm những cái phóng viên và những cái người khách mà những cái người mà họ đến để đưa tin thôi, thì những người đó thì họ không có được tiếp cận vào hiện trường, họ cũng phải đợi thôi. black boxes have been carried by our workers here. And since we have already discovered one of the two black boxes, I don't know for Cái này nói là đã tìm được một cái black box rồi các bạn, một cái hộp đen rồi đấy. now whether we have already transported the black box that we have just discovered to the areas outside this crash site, but still what I can say. Cái này nói là đã tìm được và đang transport đến cái phòng thí nghiệm các bạn để mà phân tích được cái dữ liệu bên trong là cái gì ấy. For sure now that people are working very hard to discover another black box. Mọi người đang cố gắng tìm kiếm rất là tích cực và đẩy nhanh tiến độ để tìm cái bộ còn lại ấy. Nó có hai cái black box, một cái là để ghi âm buồng lái và một cái là dùng để ghi dữ liệu của máy bay. Because the black boxes, they are of extreme importance to the discovery of the root cause of this incident. And today the weather is not that good. Hôm nay thì ở trên cái chỗ này có mưa rất lớn và có sạt lở ấy. Nên là một số vị trí thì không thể tiếp cận được hiện trường vì sợ là nó bị sạt lở. For the deployment of searchers and also for the discovery of the black boxes, the weather conditions are giving us more challenges and Chỗ này nó là hình như có 4 đội tìm kiếm ở 4 khu vực khác nhau để tìm cái black box còn lại các bạn, cái hộp đen còn lại. difficulties. If the black boxes have already been disintegrated during the crash and the storage units met water already, then the performance and the recordings within the black boxes will be possibly damaged. So we are racing against the time. We would like to Chỗ này nói là nếu mà thì mình hiểu là rời dưới nước ấy, thì cái black box này, cái hộp đen này nó có thể phát tín hiệu để mà có máy siêu âm nó có thể tìm được. Nhưng mà khi mà nó rơi trên núi ấy, thì nó cái tín hiệu đó nó yếu các bạn, hoặc là và cái pin của nó thì nó ngắn hơn các bạn. Nên là phải nhanh chóng tìm kiếm được nó và chỉ dựa vào cái màu da cam của nó thôi. discover the black boxes as soon as possible. Only by doing Tìm that sớm can nhất có we thể. retrieve the key messages from the black boxes so that we can reveal the deep root causes behind this incident. Nghĩa là chỉ có thể tìm được cái black box thì mới có thể tìm được cái nguyên nhân sâu xa trong cái vụ tai nạn này. It's still rainy currently now on the spot, and the storage units met water already, then the performance and the recordings within the black boxes will be possibly damaged. So we are racing against the time. We would like to Chỗ này nói là nếu mà thì mình hiểu là rời dưới nước ấy, thì cái black box này, cái hộp đen này nó có thể phát tín hiệu để mà có máy siêu âm nó có thể tìm được. Nhưng mà we will also stay tuned. Please stay with us for more updates later. đây này các bạn, đây là những hình ảnh mới nhất về nó này. Thì nhìn cái kích thước của nó thì mình có đọc một số tài liệu các bạn. Thì nhìn kích thước của nó thì hiện tại vẫn không biết được nó là cái ghi âm buồng lái hay là cái ghi dữ liệu máy bay nha các bạn.
đối với cái máy bay Boeing 737 Max ấy, cái mà rơi ở Indonesia và Ukraine ấy, hoặc là ở Ethiopia ấy, thì là cái đó ấy, thì cái ghi âm buồng lái và cái ghi dữ liệu máy bay ấy, thì hai cái đó kích thước nó khác nhau. Nhưng mà cũng có một số cái dòng black box mà của Honeywell cung cấp cho Boeing ấy, thì cái kích thước của hai cái đó nó giống nhau các bạn. Nên là không theo như cái nhà họ cái nhà tìm kiếm họ report là cái bên ngoài của nó là gần như là bị phá hủy hoàn toàn ấy. Mình cho các bạn xem cái black box nó phải như thế này cơ. Cái black box nó phải như thế này. Black box này, black box là bình thường nó phải như thế này cơ, như thế này, nhưng mà bây giờ nó chỉ còn, ví dụ như trong cái 737 Max ấy thì nó sẽ nhỏ nhỏ như thế này thôi. Cái ghi dữ liệu máy bay ấy, thì nó chỉ nhỏ nhỏ như thế này thôi. Còn ở đây trong cái Boeing 737 thì nó có thể là hai cái nó bằng nhau các bạn, nhưng nó chỉ khác nhau cái thùng phía sau đây này. Cái thùng phía sau cái này, cái nhỏ này là ghi dữ liệu máy bay, còn cái lớn là ghi dữ liệu buồng lái, ghi âm buồng lái các bạn. Nhưng mà nếu mà như chúng ta nhìn thấy ở trên đây ấy, thì nó bung ra cả rồi, nó bung ra khỏi cái hộp cung cấp điện của nó rồi ấy. Nó chỉ còn nhỏ xíu như bàn tay như thế này, thì nhìn cái chữ nó bị phá hủy rồi, nhìn không biết là cái nào, nó là cái loại hộp đen nào luôn á. Thì từ lúc này mà lấy về mà phân tích thì có thể là 2 ngày, có thể 1 tuần, có thể là nửa năm như thế này, tùy theo cái độ phá hủy của nó. Tại vì phải cưa cái cây đấy ra, cưa ở bên trong cái đấy là một cái lớp sắt rất là dài. Trong cái lớp sắt đó là có một cái lớp để hấp thụ nhiệt độ cao nữa. Trong cái lớp hấp thụ nhiệt độ cao đó thì có một bo mạch, và trong cái bo mạch đó thì có một con chip để mà lưu dữ liệu các bạn. Thì phải có hai trường hợp tốt ấy, thì là kết nối được với nó mà không phải cưa nó ra thì nó sẽ nhanh có dữ liệu ấy. Còn nếu mà trường hợp xấu hơn, nếu mà cái đường connector, cái đường cáp mà để kết nối với cái thiết bị đọc dữ liệu ấy mà nó bị hỏng luôn ấy, thì là phải cưa cái đó ra và lấy cái con chip đó ra, và đưa trên một cái bo mạch khác của hãng ấy, thì mới có thể đọc được dữ liệu ấy. Hình ảnh có thể hơi mờ nhé. Này là dùng những cái máy rài giống như rài kim loại. Biểu chó tìm mùi, nhưng mà làm sao biết cái mùi gì mà tìm nhỉ? Chó thì nó chỉ đánh hơi những thứ mà ví dụ như là liên quan đến vật sống hoặc là thịt rồi đó thì nó đánh hơi giỏi, còn một thứ mà ví dụ như cái hộp đen bảo nó đánh hơi thì cũng khó nha. Chó đánh hơi mệt rồi cũng phải ăn các bạn ạ. Người cũng vậy, làm việc tìm kiếm trên rừng trên núi như này. Mình thấy cái video này rất dài các bạn, gọi là live stream luôn các bạn. Mình sẽ ngồi mình cùng xem với mọi người, mình cùng bình luận với mọi người nhé. Bây giờ cũng đêm khuya này, mình nói tiếng nhỏ các bạn thông cảm nhé. Cái này chắc là ngày đầu tiên các bạn. Ngày đầu tiên thì chưa có mưa, nhưng mà cái ngày hôm nay thì mưa rất to ấy. Đây có nước các bạn, mưa rất to, có cả nước luôn kìa. Cái ông cameraman này mình nhìn thấy là ông mặc áo mưa luôn. Đây đúng là một vùng đồi núi ở quê. Mình đọc tin mình thấy là nó cách ngôi làng chỉ khoảng 1 cây số thôi các bạn. Đây có cả bác sĩ nữa này. Bác sĩ lên để hỗ trợ những người mình tìm kiếm cứu hộ cứu nạn. Nhưng mà còn ai nữa đâu mà cứu. Sắt thép mà chỉ còn được một cái cánh mà. Một cái cánh là nguyên vẹn, còn lại là toàn những mảnh vỡ nhỏ. Không còn một thứ gì luôn. Ở trong một số cái hiện trường, một số cái vụ tai nạn khác ấy, thì mình thấy thường
người ta tìm được những cái mảnh xác á các bạn. Những mảnh xác á, người ta cho vào những cái bao nhỏ nhỏ ấy. Nhưng mà ở trong cái trường cái đợt này mình không thấy những cái đấy, gần như là tan biến hết luôn. Này những cái mảnh cái gì các bạn, nhìn giống một miếng aluminum nha, miếng nhôm. Cái này nên không có tăng tốc độ xem được nha các bạn, gần như là livestream mấy tiếng đồng hồ luôn. Mình cũng để vậy xem thôi, mình đi giống mình đi theo ống kính phóng viên thôi chứ còn. Đây là cái mảnh to nhất còn lại. Khu này rừng núi, nghe tiếng chim kêu rất là to. Này nhìn này giống như là cái cánh, một bộ phận nằm trong cái cánh. Đánh số hết rồi. Cái video này mình lấy trên một cái kênh của Trung Quốc nữa. May quá có cái chị này với người. Đây là cảnh vật xung quanh khu vực đó nha. Này giống như trồng keo á. Như ở quê mình ở Quảng Ngãi người ta trồng keo. Trồng keo lấy giấy mà làm giấy. Đây là cái chỗ rừng bị cháy. Đây đội cứu hộ họ làm nhào ở tạm. Ở đây cũng có ruộng bậc thang giống như ở Việt Nam. Xe thì chỉ là tiếp cận được tới đây thôi, không lên được thêm nữa. Nhiều người láng trại. Đây vẫn là cách xa hiện trường, vẫn không phải hiện trường là cái chỗ khác. Đây là cái đội hậu cần. Hậu cần họ mang đồ lên họ hỗ trợ thôi. Ui sao không có cái gì mà đẩy đi mà bưng vác, có vẻ cực khổ quá nha. Có cái xe máy nữa này, ở Trung Quốc toàn đi xe điện nha các bạn. Những cái chiếc xe như xe máy, như cái chiếc xe đơn trên màn hình đó là ít nha. Họ toàn đi xe điện. Nghe hồi mình đi Thượng Hải họ toàn chạy xe ôm, mà xe ôm họ cũng chạy xe điện các bạn. Những người phụ nữ họ chạy xe ôm, họ cũng chạy xe điện. Mà xe đặc biệt có cái hay ở đó không có nắng nhiều, nhưng mà họ vẫn làm cái mái che các bạn. Cái mái che của cái xe máy nha, nhưng mà họ đều làm mái che trên đầu á. Đấy, đây là hiện trường này các bạn. Cháy rừng rất là lớn. Mình xem một số báo ấy, mình thấy là cách cái vị trí này khoảng mấy chục cây số rồi các bạn. Đây là một cái thị trấn các bạn. Nên là khi mình nhìn thấy một cái dữ liệu của file radar nó ghi nhận cái bắt đầu nó rơi xuống thấp khoảng 1.000 mét, khoảng 1.000 mét, rồi sau đó phi công cố kéo nó lên vị trí 3.000 mét để đưa nó ra khỏi khu dân cư. Đó có lẽ là nỗ lực cuối cùng của phi công. Tìm nhiều thế, tìm gọi là tìm kín hết luôn, không. Đúng là người Trung Quốc có đông các bạn ạ, có thể cả 1.000 người các bạn. Ui rồi ôi, không có mảnh rừng nào có thể bỏ sót. Chi tiết đến mức độ như này luôn. Tìm ví dụ như mình thấy là họ tìm được những cái ví các bạn, bất cứ một cái gì mà liên quan đến giấy tờ tùy thân đều là gọi là đối với gia đình người nạn nhân, gia đình nhân đều là một cái thờ cúng. Ở bên Trung Quốc họ cũng thờ cúng ghê lắm, họ cũng kỹ lắm, nên là tìm được những cái vật mà nó mang tính gọi là tùy thân là rất quan trọng. Một cái quần, một cái áo, một cái gì mà có thể giúp cho họ nhận biết đó là của người thân của họ là rất là quý giá luôn. Cái đoạn này không có tiếng nha các bạn.
Đoạn này phóng viên không nói gì cả. Này họ có một cái bồn nước này, mang nước lên để sống. Che trại tạm. Ui, nhìn cái bãi chiến trường các bạn. Cái lá cờ gì đó nhìn đọc không kịp nó là lá cờ gì. Đây các bạn, đây là lúc mà tìm được cái hộp đen này. Nó chỉ bằng cái bàn tay của chúng ta thôi. Nhìn cái âm ống cầm trên cái bàn tay đấy. Nhìn nó có một cái, nếu mà nó gắn với cái khung của nó thì mới biết nó là cái gì. Nó là cái loại hộp gì. Mình nghĩ cũng lạ, nó chỉ có một cái khu vực nhỏ như thế mà ở dưới một cái hẻm núi thế mà. Nhưng mà tìm khó như thế các bạn. Mấy ngàn người tìm. Quân đội nữa các bạn, gửi quân đội đến. Người Trung Quốc thì đông thôi rồi. Chia ca, cái hết ca này tới ca khác. Đấy, đây chính là hiện trường các bạn. Như chúng ta nhìn thấy ở bên dưới cái hẻm này là có các cái ruộng. Cái ruộng trồng ngô, ruộng nương rẫy rồi. Bới từng tấc đất, từng cọng cỏ để tìm. Cứ cái gì còn sót cũng điều quan trọng. Cái này thì chỉ dò được kim loại thôi. Mình không bấm nhanh được các bạn ạ. Mình muốn bấm nhanh đến cái đoạn mà có phóng viên nói nhưng mà lại không bấm được. Con chó dễ thương quá nhỉ. Cái đoạn này giống như mình xem rồi. Bấm nhanh tới được nhưng mà bấm tới không được. Mình bấm nhanh một tí nhé. Đoạn này xem rồi. Đoạn này xem rồi. Rescuers are on the spot working very hard, and one significant change compared to yesterday. Nó là những cái người mà cứu hộ thì làm việc There rất are chăm more chỉ. tents compared to yesterday. For the major pieces of the wreckages and also some objects that can give us the hints about the identification information of the passengers, the workers are now doing the collection work. They have also used and established those tents because it's been rainy all the day. Mưa có ngày các bạn For ạ. the major pieces of the wreckages and also major objects, for example, with identification in Major object có nghĩa là những cái tìm những cái vật dụng quan trọng ấy. Những cái mà identification có nghĩa là những cái giống như chứng minh thư, passport hay là bất cứ một cái gì mà thẻ ngân hàng, thẻ ATM chẳng hạn. Những cái đó đều giúp người ta nhận biết được đó là người nào. information on it. Those scattered objects are collected and analyzed by our workers here. In my hand, I have Trên tay của tôi là đang có một mô hình của cái blackboard đó các bạn. Là cái hộp đen có mô hình do cái chuyên gia họ đưa cho những cái người tìm kiếm này, họ biết nó là cái gì các bạn. this model of one of the black boxes that we have discovered this afternoon.
So one significant feature of it is the cylinder form object. So we are not sure whether this cylinder form object we have retrieved this afternoon belongs to the CVR or belongs to the FDR. Cái đoạn này nói là cái blackboard, có nghĩa là cái hộp đen mà đã được tìm thấy, đó là cái loại là void FCR, cái void CVR có nghĩa là cái void recording object nha các bạn. Còn cái mà FDR có nghĩa là file là file data, có nghĩa là cái dữ liệu máy bay. There's a higher possibility Họ vẫn chưa biết được nó là cái nào đã được tìm thấy vào chiều hôm qua nha. that it belongs to the cockpit voice recorder. We have also filmed the same of the search of this afternoon. We have mobilized more than 500 firefighters and police. 500 các bạn ạ, 500 người các bạn nhé, 500 firefighter có nghĩa là 500 người lính cứu hỏa nha, lính cứu hộ ấy. Men on the site, there are experts accompanying their rescue and search work. Experts are also delivering to them the key messages about the form and shape as well as the outside look of these black boxes so that they can do a better job in the search work. Đây là những thứ họ tìm được các bạn. Experts have also told the rescuers and searchers to pay attention to all the metallic pieces once they Nghĩa là tất cả những cái mà thu thập được, những cái vật nhỏ dù là nhỏ nhất mà thu thập được đều đưa cho các chuyên gia như thế các bạn. run into a piece of metal or other major objects carrying the Một cái miếng kim loại hoặc là những cái vật dụng major object, cái những vật dụng quan trọng khác. identification information of the passengers. They have to Identification, những cái vật dụng quan trọng khác mà có thể xác nhận được đó là người nào các bạn, thì đều thu thập và đưa cho các chuyên gia phân tích đấy. collect them all in this plastic bag. Có nghĩa là thu thập hết chúng và bỏ vào cái blackboard, có nghĩa là cái túi mà người ta đang cầm trên tay. As far as I know now, the meteorological conditions are imposing more challenges and difficulties to the searchers. You can see that we have really bad road conditions. And today, what is new for our team of researchers is that we have a string running here due to the accumulation of water from the rainfall. And there's also the mixture of water and mud together. This will make our investigation and search work much more difficult. Có nghĩa là đang có mưa rất lớn các bạn, và có sạt lở đất nữa, và tạo ra rất nhiều bùn ở dưới chân của họ. Điều này thì làm cho cái việc tìm kiếm cứu hộ cứu nạn thì trở nên cực kỳ khó khăn. And of course, we sincerely hope that we can find another black box as soon as possible so we can know the truth behind this tragedy. Cái blackboard thì có thể nó chôn vùi ở dưới đất luôn nha các bạn. Bây giờ là phải đào cái đó lên mà tìm cho ra thì đúng rồi. Nên các bạn lưu ý là nó không có phát được tín hiệu nha các bạn. Cái đó nó chỉ phát được tín hiệu khi mà nó ở dưới nước thôi. Có nghĩa là cái cục tròn tròn ấy, cái cục tròn tròn này này, cái cục tròn tròn này này, đây này, cái cục tròn tròn nhỏ này này, cái này là một cái cảm biến và nó có tác dụng là cảm nhận nước nha các bạn. Khi mà gặp nước ấy thì nó mới phát tín hiệu nha. Nó phát tín hiệu trong vòng 30 mấy ngày ấy, thì phải tìm được nó. Bây giờ các bạn nhìn tìm thấy đây là cái bo mạch này. Đây là cái bo mạch. Cái bo mạch là nó cũng không phải là cái quan trọng nhất nha, mà nó cái con chip mà lưu dữ liệu giống như cái sim, giống cái thẻ D của chúng ta ấy. Thì cái đó mới là cái quan trọng nhất. Now more to the blackened color. It's been burned during the plane crash. Mình cố gắng mình tua đến cái đoạn mà có Actions phóng of the viên nói. search. We have suspended for a moment the massive searches. However, technical deployment is still on the way in order to guarantee the follow-up actions. In front of us, we have a monitor screen. After days of continuous efforts of the technicians, we have already completed the 3D modeling
of the footages collected by the drones. Có nghĩa là họ dùng cái drone, nghĩa là cái máy bay không người lái nhỏ nhỏ đó các bạn. Người ta chụp ảnh cái khu vực đó và người ta tái tạo lại cái mô hình 3D ở khu vực đó. We have two pictures here. On the left-hand side is the satellite image from Chúng ta có hai cái hình ảnh ở đây, một cái là ở satellite, nghĩa là ảnh vệ tinh đó các bạn. the bird's view before the plane crash. If we do the comparison, you can see obvious changes of the landscape. Còn cái ảnh bên phải ấy, là cái ảnh mà thực tế người ta chụp bởi drone ấy, là có cái máy bay không người lái. Các bạn nhìn cái ảnh bên phải cái máy bay không người lái nó thấp hơn các bạn, nên là cái ảnh nhìn có vẻ nó to hơn. Còn cái ảnh bên trái là cái ảnh vệ tinh thì nó ở cao hơn, nhìn có vẻ nó nhỏ hơn. Let's start with the picture on the left-hand side. There's one narrow path through which our workers have traveled in order to reach the Có một con đường ấy. Cái con đường trên ảnh. core area of the plane crash. This is an area fully covered by the forests. Between the two slopes, there is a valley also covered by trees. Ở giữa khu vực này thì có một ngôi làng, và ngôi làng này được bao phủ bởi rất nhiều cây xanh nha các bạn. And now we come to the right-hand side. Và chúng ta cần phải đi qua bên phải cái đỉnh núi này. The picture shows to us that this area has experienced a removal of the forests, and over there a lot. Nghĩa là một cái diện tích rất lớn mà các cái mảnh vỡ nó bao phủ ấy, và để mà tìm kiếm thì chúng ta phải phá, phải loại bỏ đi những cái cây cỏ. Large area now more to the blackened color has been burned during the plane crash. Và một số cái diện tích rất lớn là bị cháy từ cái vụ đó. And we can go to the other side. There is a parcel of bare land. And we can also find the burned traces. Khu này là chính này. On that spot, we have made several times of the live streaming reports. You can see some scattered white spots. So it must be the wreckages scattered after the plane crash. And this is not only a 2D picture, it can be turned into a 3D. Nó không những là ảnh 2D mà còn So you can look at trở the thành ảnh whole 3D. landscape from the bird's view, and you can also have a horizontal angle of observation around this area. So actually, it's a picture that can give you 360 degrees of observation. Cái này From hay this quá narrow nha. path, Cái people ảnh này nó có thể walked là inside 2D. the core Cái ảnh này nó area. có thể là 2D hoặc 3D luôn vậy. Tại vì là ảnh này là ảnh thu từ cái máy bay không người lái. The plane crash. The whole core area is quite limited in space, but for the burnt area, it's estimated to reach 20,000 square meters. 20,000 square meter, khoảng 20.000 mét vuông các bạn. Nghĩa là khoảng 2 hecta đó các bạn. Đó là cái khu diện tích mà bị cháy. And that is only the surface area. You know that this area we have the mountains and valleys. So chúng ta có cái mountain, nghĩa là cái khu vực này nó có cái đỉnh núi này, nó có cái valley, nghĩa là có thung lũng này. There's also a big elevation of this area. So this has made our mission of investigation and search even more challenging. Có sạt lở nữa các bạn. Có đỉnh núi, có thung lũng nên có sạt lở nữa. Nên là cái việc tìm kiếm đúng là một thách thức vô cùng lớn. So please stay with us for more updates. Hãy cùng kết nối với chúng tôi để cập nhật những cái thông tin mới nhất ấy. It's 8 millimeters. For the next day to come, it may Mưa rất reach to. 36. Because it's still raining now, so we have to suspend our work for a moment. What equipment have you brought to the site of the crash? Mưa rất lớn ở đây và
cái việc tìm kiếm rất khó khăn, và nó đang hỏi là hiện tại là có những cái thiết bị gì được trang bị cho cái việc tìm kiếm. Immediately after the plane crash has taken place, we have mobilized a team of 30 people to try. Ngay lập tức sau khi mà cái vụ tai nạn xảy ra thì chúng tôi đã có mặt tại hiện trường và có khoảng 30 người các bạn, 23 người hay 30 người gì đấy. Travel more than 1,600 kilometers to this place. We have different brigades working together to assist the rescue work. Bersit có nghĩa là Bersit mình quên nghĩa rồi. We have selected experienced team members to join our mission of search and rescue. Chúng tôi phải chọn ra những người có kinh nghiệm đấy các bạn, để tham gia vào cái nhiệm vụ này, cái mission này. So when you are here, you will listen to the orders of the headquarters of command. Yes. Từ khi chúng tôi ở đây thì chúng tôi đã nghe cái mệnh lệnh order, mà lệnh headquarter nghĩa là trung tâm chỉ huy. Exactly. According to the current orders, we are waiting for the next moment to start our action, and we have professional equipment with us. Chúng tôi có những cái thiết bị rất là chuyên nghiệp. So just now we have talked with the person in charge for this rescue team from Henan province. Bây giờ chúng ta sẽ nói chuyện với một chuyên gia mà có nhiệm vụ đặc biệt ở cái tỉnh Hồ Nam này. To the rain, we have to wait for a moment before carrying out the investigation work. I've also checked it out. The precipitation in the past 24 hours in Tengxian County is 8 millimeters. For the next day to come, it may reach 36 millimeters. So Nó nói là ngập nước các bạn, 46 có nghĩa là 46 cm ngập nước các bạn. Mình đoán thế nha. So we can expect to see heavier rainfalls for the next 24 hours. Of course, we hope that the rain would halt to enable our investigation and rescue work on the site, but still we have to be fully prepared. And there are a lot. Trong vòng 24 giờ tới thì sẽ tiếp tục có mưa và chúng tôi sẽ phải có sự chuẩn bị tốt nhất cho cái vấn đề này. Lots of motorcycles. You may be quite curious why these motorcycles waiting here. Actually, they are a very useful means of transport on the site of rescue. So you just delivered food to the rescuers, right? Yes. Họ dùng rất nhiều cái xe điện ấy, motorcycle các bạn. Có nghĩa là cái địa hình đây rất khó khăn, những người mà họ gọi là volunteer, những người mà tình nguyện viên ấy, họ tiếp tế lương thực thực phẩm cho những cái người mà rescuer, những người mà thực hiện nhiệm vụ cứu hộ nhé. Họ nói là You xe can đạp also điện. go and grab something to eat. Thank you so much. Bên đó là có thể lấy Here, một the thứ gì đó để local ăn. villagers, they are very active in giving a helping hand. For example, they can deliver the food to our. Những người cái gì mẹ? Những cái người dân địa phương ấy thì họ rất là tích cực trong cái việc hỗ trợ các bạn. Our rescuers, and they are carrying the food using their motorcycles. Họ đưa thực phẩm, nước và thực phẩm là cái quan trọng nhất vào lúc này. Họ đưa bằng xe đạp và giúp đỡ những người rescuer. As mentioned yesterday, we have to travel through very narrow paths and usually bad conditions of the road. So we have to use the motorcycles to travel around. And we have also transformed the local primary school, the elementary school of Molang village has been transformed into one of the direction centers. There are Cái trung tâm chỉ huy cứu hộ này là lấy một cái trường cấp 1 nha các bạn. Secondary school. Mình không nghe rõ nữa. So backup power engines. Cái điện các bạn, họ phát điện ở đây luôn nha. Yesterday, this power vehicle has traveled through the narrow road to reach the spot.
At least they can ensure the supply of power for the command center. Nghĩa là họ mang cái máy phát điện di động tới để đảm bảo là điện luôn luôn đầy đủ. There are also other vehicles for the public services. Vehicle for public services có nghĩa là xe cấp cứu, xe đưa đón quân các cái cơ quan nhà nước họ đến đấy các bạn. And people are carrying the materials out. What do you have? Umbrellas and raincoats. Họ mang cái dù và cái áo mưa các bạn. And also the boots for the rainy day. Boots có nghĩa là cái đôi ủng cho mọi người cứu hộ ấy. There are also donations. Donation có nghĩa là được cho tặng. Những hàng này được tình nguyện viên họ cho tặng, những cái mạnh thường quân họ cho. Yes, some of the materials they are donated by the companies and organizations. Được cho bởi những cái công ty và những cái tổ chức như bạn. Rồi đây là donate nha các bạn. Donate có nghĩa là cho tặng nha các bạn. And this is a batch of donation coming from a local company. Cái này là từ một cái công ty địa phương họ cho họ tặng nha các bạn. This is also one batch of donation. One batch nghĩa là một cái gói tài trợ của công ty địa phương. So from this vehicle, people are downloading the materials donated by the local companies. For example, we can find umbrellas, boots for rainy days, as well as the raincoat. Umbrella boot có nghĩa là một cái trại các bạn, cái trại che, cái mái che như này, mái che di động này nó dùng gọi là umbrella boot như vậy. And we have some newly established tents here. We didn't have these yesterday. So when you need, these tents can be very useful. Mưa rất lớn ngày hôm qua đó, nhưng mà nên là bây giờ also some mấy covers. mái che này thì rất là có ích đấy các bạn. And very neatly packed materials, and people can have access to these materials whenever they want. And there are more materials pouring into this site of crash, and we are getting ready for some more challenging weather conditions. And this is a storage place. We can put all the donations and materials. Đây là cái kho để mà chứa tất cả những cái hàng donation, những được cho tặng những bạn hậu cần. Materials inside, so we can have a closer look at the materials. Those are raincoats. Chúng ta sẽ có một cái nhìn gần hơn với những cái kho trong cái kho hàng cho tặng này. Đây là những cái áo mưa nha. And also some torchlights and boots for the rainy days. Boots là để mang ủng ấy. Đội ủng. Also some heavier coats. Heavy coats. And also some quills. Quill là cái gì các bạn nhỉ? Quill là cái gì đó mình không nắm được nha. Mình quên nghĩa rồi. So currently we are expecting more and more materials. Yes, and hiện tại chúng tôi đang cần thêm rất nhiều đồ. People are doing the delivery. This is a very rapid emergency response, and we have no problem of the supply. And do you have Chúng tôi không gặp khó khăn gì về cái việc mà supply các bạn. any formats of the registration? I'd like to have a quick check out. Tôi xin phép được kiểm tra sơ qua cái danh sách này. So those are the registration records of materials Này, cái danh sách những hàng hóa mà đang liệt kê ra already để mua. delivered to the workers. Already delivered to the worker, nghĩa là đã được chuyển đến hiện trường các bạn. It's all noted down. Tất cả đều được ghi trở lại. Số lượng, tên. And some other distributed materials towards different units of work. Thank you so much. So in general, what's the condition of the supply of materials? Yeah. We have Mr. Sun Shiying, in charge of the Yunnan company of China Eastern Airlines. First of all, I'd like to give the floor to Mr. He to give you the latest updates about the search and rescue work.
Since yesterday, the workers of rescue team has been working on the site. The Guangxi authorities has organized a team of 200 people, and they are distributed in 5 squads, and they are equipped with important equipments. They have carried out investigation towards the slope of southwestern part of the core area, and they are moving from the bottom of the mountain towards the top of the mountain. They are doing the grid search, and they have not ignored any corner. They have completed the investigation area with a coverage of more than 40,000 important messages. And third, the black boxes can emit signals towards the outside. For example, we are and there is also automated emitter of the signal, and they can be emitting continuous ultrasonic ping to the outside. According to the parameters and other information recorded by the black boxes, experts can know the deep root causes behind every plane crash. Này đang nói về hai cái hộp đen, cái tác dụng của hai cái hộp đen nha các bạn. Dùng để ghi lại mọi dữ liệu của máy bay. Và khi được tìm thấy thì sẽ có thể là truy cập được, phân tích được tất cả các cái dữ liệu trước khi xảy ra tai nạn. Cái đoạn này nó sẽ phân tích kỹ hơn nhé. Đợi một tí mình sẽ cùng nhau nghe nhé. Đó là tìm từng tấc đất, họp báo rồi các bạn. Ta nghe cái ông này phát biểu nha. Này đang phát biểu bằng tiếng Trung và chưa dịch nha các bạn. We have invited Level 1 Commander Mr. He Rong. Có nghĩa là chúng tôi đang mời cái ông này, Mr. Khở, có nghĩa là mời cái ông này, ông đến ông phát biểu này. Mr. Sun Shiying, in charge of the Yunnan Company of China Eastern Airlines. Ông này là ông ở công ty China Eastern Airlines các bạn. First of all, I'd like to give the floor to Mr. He to give you the latest updates about the search and rescue work. Hôm nay em sẽ thông báo những cái thông tin mới nhất về cái hoạt động cứu hộ nha. Since yesterday là từ hôm qua. The workers of rescue team has been working on the site. Cái worker nghĩa là những người mà thực hiện hoạt động cứu hộ. Họ đã bắt đầu làm việc ở hiện trường. The Guangxi authorities has organized a team of 200 people, and they are distributed 200 people, 200 người như các bạn. in 5 squads, and they are equipped with important equipments. Và những cái thiết bị quan trọng ấy, ví dụ như máy rà kim loại chẳng hạn. They have carried out investigation to Họ carry out có nghĩa là họ thực hiện cái hoạt động kiểm tra, investigation was the slope of southwestern part of the core area, and they are moving from the bottom of the mountain towards the top of the mountain. They are doing the grid search, and they have not ignored any corner. They have completed the investigation area. Nghĩa là họ kiểm tra từng vị trí nhỏ, investigation area, có nghĩa là họ kiểm tra từng chỗ các bạn. With a coverage of more than 40,000 square meters. 40,000 square, khoảng 40.000 mét vuông, khoảng 4 hectare các bạn. Around 8 a.m. this morning, we have mobilized more than 300 Ở khoảng 8 giờ sáng firefighters to do the search work on the spot. And currently, the work is still going on. Lúc đó là mình tìm được cái hộp đen thứ nhất nha các bạn, và mọi thứ vẫn đang tiếp tục. Impacted by the heavy rainfalls, we have been challenged by the probable risk of landslide to some extent. The on-site
rescue work and the search work have been impacted. According to the result of the evaluations, we have mobilized professional vehicles as well as the firefighting equipments. Nghĩa là để reinforce, nó là reinforce nghĩa là gia tăng tăng tốc độ cái việc tìm kiếm và cứu hộ cứu nạn ấy. Thì họ đã có thêm các cái dụng cụ mới ấy, và có thêm nhiều lính cứu hỏa hơn ấy. We have elaborated the plan for the on-site investigation and search. Họ có cái phòng thí nghiệm on-site luôn nha các bạn. Họ đưa cái bộ phận mà kiểm tra thí nghiệm để mà thực hiện tại hiện trường luôn. We have also been fully prepared for the following up actions. Now I'd like to give the floor to Mr. Mao to give us the introduction to the black boxes. Bây giờ sẽ tin được các ông chuyên gia đó, ông nói về cái The hộp đen nha các crashed bạn. plane is equipped with two black boxes. Ông nói là cái máy bay thì có 2 cái hộp đen nha. One is the flight data recorder installed towards the tail of the plane. Cái flight recorder ấy, cái nghĩa là dữ liệu máy bay thì được lắp đặt ở vị trí ở cái tail, nghĩa là cái đuôi của máy bay. It has been working for a duration of 25 hours. 25 hours nha các bạn. Nó sẽ kéo dài cái hoạt động trong vòng 45 giờ. Không biết, không phải nhầm các bạn, nó lưu dữ liệu trong vòng 25 nhưng mà 25 giờ các bạn. Recording more than 1,000 parameters. For example, the speed. 1,000 parameter nghĩa là nó có thể lưu được dữ liệu của 1.000 dữ liệu khác nhau nha các bạn. The angles and the vertical speed. Ví dụ tốc độ hay là vertical speed có nghĩa là độ cao. As well as the cũng như là manipulations from the cockpit. Cái sự điều khiển. There is another flight recorder or the black box called the CVR, short for the cockpit voice recorder. Và cái black box còn lại, hộp đen còn lại là ghi dữ liệu buồng lái, các bạn, ghi âm buồng lái. When nó cũng đặt ở is đuôi working, nha. then CVR is working. They can record 4 channels of voices, including that for 4 channel recording, có nghĩa là 4 cái micro đó các bạn. For the captain and the assistant pilots. Nghĩa là captain có nghĩa là cái phi công trưởng và phi công phụ. They can record the sounds for a duration of 3 hours. Both of the black boxes, they are Nó có thể lưu được dữ liệu của 3 giờ luôn các bạn. coated in bright orange color. They can also withstand the force of a high-speed impact and the heat of Nó được sơn màu da cam và nó có thể chịu đựng được intense fire. They can also withstand the influence from the other major factors. Nó có thể chịu đựng được nhiệt độ cao này, độ ẩm cao này, cơ học này, chịu được tác động cơ học rất mạnh này. If we can retrieve the black boxes, we can have more understanding about the situation inside the cabin. Nếu mà chúng ta tìm được nó thì chúng ta sẽ có được cái thông tin của cái cabin buồng lái. And for both recorders, it's equipped with underwater locator beacons. It can be used Nó có thể được dùng đặc biệt là ở dưới nước nha các bạn. underwater. It can emit ultrasonic pings. Nó có một cái sonar đó các bạn. Nghĩa là nó phát ra dữ liệu siêu âm nha các bạn, và được tìm bởi cái sonar. Sonar là một thiết bị radar dưới nước nha các bạn. Nó tìm sóng siêu âm được của những cái thiết bị mà phát ra sóng siêu âm ấy. It can emit the signal for a duration of 30 days and Nó có thể là khi mà nó chìm dưới nước ấy, thì nó có thể phát ra tín hiệu khoảng ở độ sâu khoảng 6.000 mét nha các bạn. Và trong vòng khoảng 30 days là khoảng 30 ngày. the covered area Nghĩa là chúng ta phải tìm được nó trong vòng 30 ngày. can have a diameter of 2 to 6 kilometers. 6 km, 6 km chìm sâu dưới nước nha các bạn. The plane crash is not at the sea, so the role played by the locator beacon is not that big. And we have just received a message from the searchers at the spot. This afternoon, we have discovered one of the two recorders. And Chiều hôm qua thì chúng ta tìm được một cái, và vì nó không phải rơi dưới nước nên chúng ta chỉ có thể dựa vào màu sắc để tìm thôi. external look
of the recorder is severely damaged, so it will take some time for us to determine whether it's. Ông nói là cái vỏ bên ngoài của cái hộp đen này đã bị phá hủy rồi các bạn, nên là phải tốn nhiều thời gian hơn FDR or CVR. And để xác nhận được nó là cái ghi âm buồng lái hay là cái ghi dữ liệu máy bay. this time we had a rarely seen crash. There's a sudden dive during the flight of this plane. We sincerely hope that we can retrieve both of the black boxes as soon as possible. Then Chúng ta sẽ cố gắng tìm kiếm hai cái hộp đen nhanh nhất có thể. we can deliver them to the professional laboratories for the decoding. Chúng ta sẽ sau khi tìm thấy được thì chúng ta phải gọi tới những cái phòng thí nghiệm chuyên gia nha các bạn. Chuyên gia professional có nghĩa là cái hãng mà sản xuất ra cái hộp đen này là có thể là Honeywell nha các bạn. Theo mình biết là Honeywell thì nó mới có đủ dụng cụ để mà nó, một số ở Pháp nha các bạn, chỉ có những cái nơi như thế. Thường những cái máy mà ở Indonesia hoặc là Ethiopia bị tai nạn thì sẽ gửi sang Pháp nha các bạn, gửi sang Pháp để mà decoding, có nghĩa là giải mã nó, dữ liệu ở trong đó phải là giải mã mới hiểu được. Help us to restore the status of the flights. We are working very hard to Chúng tôi đang làm việc rất chăm chỉ for another black box để tìm cái còn lại, tìm cái hộp đen còn lại. We have also mobilized a lot more personnel on the spot. Chúng mobilize, theo mình hiểu là hiện tại cũng đưa đến hiện trường rất nhiều thiết bị. With the crash spot as the center, we will continue with our great search so that we can retrieve the other black box as soon as possible. Chúng tôi đã có đầy đủ trang thiết bị và chúng tôi sẽ tìm được cái black box còn lại nhanh thôi, cái hộp đen còn lại nhanh thôi. Thank you. That is the part of the briefing. We have already retrieved one of the two black boxes. This is one of the major breakthroughs of our search work at the spot. Chúng tôi đã tìm được một cái hộp đen và đó là một cái quả rất là đáng trân trọng ấy. Ok, chúng ta move tới cái phần mỗi buổi một ngày cái anh phóng viên này anh cũng phải nghỉ ngơi các bạn. Cái đoạn mà anh cho mình xem hình ảnh như thế này, như là anh đang ăn cơm, anh cũng phải nghỉ ngơi. Với lại cũng phải đợi cái đội tìm kiếm nó cập nhật những thông tin mới thì anh mới có để mà anh đưa lên cho. Đây, cái đoạn này nói về hộp đen. In the majority of cases, we can retrieve the black boxes, and with the black boxes, experts can help to analyze the major cause of the crash. It can also monitor the pilot's work. Này đang nói về cái tác dụng của cái hộp đen nha các bạn. Mình không bấm nhanh được các bạn. Before our press conference, đào xới tìm. and experts can help us to find the deep root causes of these events. Apart from that, black boxes can also help to correct the wrong behaviors of the pilots and also to find possible problems and risks. Nghĩa là từ cái hộp đen này thì có thể biết được cái phi hành đoàn này họ có làm đúng hay không các bạn, để mà sửa cái lỗi này trong tương lai. Usually the roads, they are very narrow, so they will not allow the big size of vehicles to come in very easily. Cái khu vực này thì rất chật chội và không cho phép là
những cái xe hơi để đậu vào các bạn, nên chỉ đi được xe máy thôi. Motorcycles would be a very clever choice. Đi xe máy là một cái sự lựa chọn thông minh. A few Clever minutes choice. ago, a batch of motorcycles have been mobilized and driven away by the local villagers in order to get in another group of materials. And there are still some more motorcycles waiting here. And their owners, they are the villagers coming from the nearby area. For example, the Molang village, they are all coming to the rescue work in a voluntary way because they would like. Nghĩa là rất nhiều cái xe mô tô đấy các bạn, đến từ một cái ngôi làng gần đó các bạn. Họ đến để làm tình nguyện viên các bạn, họ hỗ trợ những cái người mà cứu hộ cứu nạn nha các To bạn. give their helping hand and try to help the rescuers out. And there are two shifts. One working from 8 a.m. to 12 p.m. and there's another shift coming to take the relay. So with these deployment of personnel and materials, we are doing a very good job in the collaboration, and villagers, they are also contributing a very important part to the Đoạn này nó nói là cái việc làm việc được chia làm 2 ca nha các bạn, 1 ca buổi sáng và 1 ca buổi tối thì phải các bạn nhé. rescue mission. Moving forward, we are entering the Molang Elementary School, and Đến it cái has been trường các bạn. Cái trường đấy, cái trường này là để dùng làm căn cứ của cái bộ phận chỉ huy của cái hoạt động cứu hộ của bạn. into this temporary command center. You can see the stacked materials. They are piled up in the boxes. For example, there are tents inside. And apart from this temporary command center, there is another frontline command center over there. People are receiving the tent sent from my spots. And Đoạn này cũng of giống the 21st of March, the plane with the flight number MU5735 has taken off from the city of Kunming, and around 2:30 Beijing time, the afternoon, there has been the sudden dive around. Dive có nghĩa là vào 14 giờ 23 phút thì nó bắt đầu dive nha các bạn. D-I và E nha các bạn. Dive có nghĩa là chìm xuống các bạn. Hạ độ cao đột ngột. 20 past 2 p.m. and the radar information, the radar signal of the plane has disappeared by 23 past 2. And we know that there were 132 people on board. There are no foreign passengers on board, and there are 123 passengers in total and 9 crew members. The flight has been có 123 hành khách và 9 phi hành đoàn nha các bạn. Used for 8,986 times in total. It has flown for 18,000 more hours. And before the flight, we checked. Tốc độ, nó đang nói về tốc độ và độ cao các bạn. Tốc độ khoảng 900 km/h và độ cao khoảng là 29.000 feet, khoảng 9 km. The status is suitable for the flight, and the status of the health of the crew members are also good. And the flight experience corresponds with the requirements of CAAC. And during this afternoon's press conference, according to the person in charge, during the flight, the weather conditions were good. Nghĩa là theo cái cơ quan quản lý thì trong suốt cái hành trình ấy, thì là thời tiết tốt nha bạn. There are no dangerous elements with the weather. Before that sudden dive, nghĩa là cái yếu tố thời tiết là không ảnh hưởng nha các bạn, không phải nguyên nhân. Of the flight, crew members have been in contact with the air controllers, and there's also a sufficient supply of flight now. Currently, we have sufficient flights, and capacity of the passenger transportation will not be impacted for our company. We will continue to work according to the requirements of CAAC. According to Sun Shiying, before the crash, the conditions of the weather are good. Nghĩa là cái công ty này nó nói là cái máy bay được thực hiện bay là bởi
được cấp quyền bởi cái tổ chức CCRT của Trung Quốc các bạn. Nên là nó bay theo đúng thủ tục các bạn. Thời tiết tốt, đúng thủ tục. Before the crash, the crew members have maintained their contact with the air controlling center. Currently, the company has suspended the flight of the same type of air flights, and that doesn't mean that we are sure until the current moment that all the flights with the same type have a problem. For the parameters. Why this? Several considerations. First of all, vivid color to facilitate the retrieval. In the beginning, the black boxes are really black, but finally, in order to facilitate the retrieval, they have been transformed into the orange color. Second, for selection of the materials, there were several layers, for example, the storage and Đợt này nó đang phân tích cái nhỏ nhỏ này các bạn. Đây là cái thẻ giống như cái thẻ SD các bạn. Thẻ này để chứa dữ liệu nha các bạn. Con chip này và nó được bao phủ bởi nhiều cái lớp nha các bạn. Và trong cái lớp mà dài nhất này là cái lớp hấp thụ nhiệt độ nha các bạn. Hấp thụ nhiệt độ và nó có thể chịu được nhiệt độ cao 1000 độ C trong vòng 60 phút và chịu được nhiệt độ khoảng 200 độ C trong vòng mấy giờ đó nha các bạn. Và ngoài cùng là một cái lớp thép rất là dài khoảng 1 cm nha. temperature, insulation layers, etc. They can withstand the forces of fire, water, and shock. So during the crash, the black boxes can help. Fire này là lửa, water là nước. Shock có nghĩa là va đập mạnh đó các bạn. To protect the information recorded. And third, it can emit the signal and report the locations. Nó phát ra tín hiệu nhưng mà cái cục này phát ra tín hiệu khi mà ở dưới nước nha. For example, one part of it is the underwater locator beacon, and there is another part that is automated signal distributor. On the side, there is also the battery. It can ensure the function of this black box. After the crash, usually we can find the black boxes with the data inside. Analysts can help us to find the root cause of the event, and black boxes can also be used to detect the wrong behaviors of the pilot. You to detect the wrong behavior of crew các bạn, có nghĩa là cái dữ liệu này có thể phân tích để biết được là cái phi hành đoàn họ có làm đúng hay không. And also to monitor the status of the flight. Mình thấy nó nói lại nhiều quá các bạn. A great number of experts and analysts to do their analysis on those data and information. And based on the information and their interpretations of the data, they can restore that last moment of the plane before the crash. For example, nói chung là ông nói là cũng về nói về cái hộp đen thôi. Nên là sau khi mình lấy được cái hộp đen rồi thì có thể restore lại dữ liệu các bạn. Có thể là truy cập lại cái dữ liệu trong cái thời điểm cuối cùng của máy bay nha. Example, the very last changes of the positions of the plane. Based on those fundamental data, experts can give us their readings and also their interpretations about the situation of the plane before the crash. So, nghĩa là truy cập được những cái thông tin của cái tình huống gần nhất, tình huống cuối cùng trước khi gặp nạn. Finally, we can draw a conclusion from the sau cùng là chúng tôi có thể kết luận được cái nguyên nhân crash. And they will also elaborate a report to be disclosed to the public. Sau cùng là đưa ra một cái kết luận và đưa ra một cái thông báo cho cộng đồng. And only by following all those steps can we say that the report coming out to conclude the reasons behind the crash reliable. So that's đưa ra một cái thông báo tin cậy về cái nguyên nhân thực sự của cái tai nạn này. Why we say that if we can have the black box with us, we can have some more hope to decode the reasons behind this crash.
Although external cover of the retrieved black box is severely damaged, but I still have confidence that the inside information can be rather well protected. Cái đoạn này ông nói là có thể là sẽ bị phá hủy, nhưng mà trong trường hợp này thì tự tin là cái dữ liệu sẽ được bảo vệ tốt. Currently, we cannot determine whether this black box already retrieved is FDR or a CVR, but personally, I sincerely hope that it can be a FDR, because a lot. Lúc này thì ông chưa sure là cái đã tìm được cái hộp đen đã tìm được là cái ghi âm buồng lái hay là cái dữ liệu máy bay, nhưng mà chắc cái khả năng cao là cái dữ liệu máy bay nha các bạn. A lot of key information cannot be analyzed only with the sounds recorded by the CVR, because only with the FDR can we know the changes with the positions and also directions of the heading of the plane. Đối với cái hộp đen dữ liệu máy bay thì chỉ có thể là biết được tốc độ, cái hướng và cái độ giảm, cái độ cao, cái sự thay đổi về độ cao, về cái độ nghiêng của nó đấy, nhưng mà không biết được cái nguyên những cái dữ liệu mà có ít nhất ấy, thì nó phải đến từ cái bộ ghi âm buồng lái cơ. We can also read out the manipulation by the pilot. Manipulation có nghĩa là cái lệnh đó các bạn, cái lệnh từ cơ trưởng thì phải có được cái cục ghi âm buồng lái cơ. About that joystick in the cabin, we'd like to know whether the pilots they have very well responded to the emergency. Như vậy thì chúng ta mới biết được là cái tổ bay họ có response, nghĩa là họ có phản ứng đúng quy trình với cái tình huống hay không. Or we can determine whether there is some abnormality with the operation system. So in this case, hoặc là phát hiện ra những cái lỗi trong cái lỗi vận hành ấy, trong cái tình huống khẩn cấp đó các bạn. Bởi vì lúc đó là rất khẩn cấp nên là mọi thứ đều có thể xảy ra. Một phi công được đào tạo tốt vẫn có thể phạm phải sai lầm. FDR can play a bigger role than the CVR in helping us to decode the reasons behind that crash. And we also hope that we can Cả hai cái đó thì đều quan trọng các bạn, để biết được cái nguyên nhân đằng sau cái tai nạn. Can retrieve all the two black boxes as soon as possible. We hope that we can have more clues in a short period of time. Họ tìm thấy một cái gì đó. Ui, đông quá các bạn ạ. Đông lắm, 500 người cơ mà. Take some time for us to do the 321飞行事故国家应急处置指挥部 Friends of the media. Họp báo liên tục. Now we'd like to organize the third round of press conference for the plane crash on the 21st of March. Present with us, Mr. Zheng Xi, head of the firefighters team. Ông này là ông quản lý cái đội lính cứu hỏa đó các bạn, firefighter team đó các bạn. And Mr. Chu Tao, Customers Council representative from the China Eastern Airlines, Mr. Shang Guan. Ông này là đại diện cho khách hàng nha các bạn. First of all, the briefing about the latest updates about the search and rescue. I'd like to share with you the latest updates about the search and rescue work this afternoon with the coordinated efforts of the police and the relevant authorities. More than 300 firefighters have hơn 100 người lính cứu hỏa started the eastern slope of the area. This area is covered by grass and the slope is very steep. We have also suffered from the rainy weather. Chúng tôi đang chịu đựng cái việc mà mưa to ấy,
là làm cho cái việc rất khó khăn. We have encountered a lot of difficulties during our searching work. On the outskirts, we have also mobilized team members We are also mobilized, nghe chúng tôi đang rất linh động. of the firefighting authorities. In total, 266 workers to assist 266 nên 266 người. us in the mission of the research. By 7 p.m., in total, we have searched an area of more than 46,000 square meters. We have discovered 46,000 meter nghĩa là 40.000 các bạn. 46.000 mét vuông. some of the body tissues of the passengers and also the wreckages of the plane. Due to the heavy rain starting by last night, the core area Due to the heavy rain last night nghĩa là vì mưa lớn tối hôm qua. of the plane crash has formulated the pits of water. This has created some obstacles for us. Nước nhiều do mưa nó tạo ra những cái những cái trở ngại obstacle. We have mobilized the pumping vehicles and Có nghĩa là mobile pumping nghĩa là họ đem những cái bơm di động tới các bạn. also firefighters to enter the spots of water accumulation. They have started the work of drainage. Họ đem những cái máy đó tới để mà hỗ trợ cái người worker ấy. We have already cleaned an area of 80 square meters. Clean nghĩa làm sạch sẽ cái khu vực khoảng 20.000 mét vuông nhé. During the press conference of this afternoon, we have reported that we have retrieved one of the two black boxes. Now I'd like to give the floor to Mr. Zhu to give us more information. With an all-out effort of the armed forces, firefighters, and other workers, around 4:30 p.m. this afternoon, around the major spots of the crash, on the ground, we have discovered and retrieved one of the two black boxes of the crashed plane. We have made Đoạn này cũng chỉ nói là chiều hôm qua khoảng 4 giờ thì tìm được một cái hộp đen. the preliminary judgment of the recorder. The exterior surface has been severely managed, and the inside is relatively intact. We believe that it's a CVR. Chúng tôi hy vọng rằng, chúng tôi tin rằng nó là cái CVI nha các bạn, là cái hộp ghi âm buồng lái. We will speed up the transportation of this recorder to the laboratory in Beijing. It will take some time for us to do the decoding. Cái black box đã được tìm thấy sẽ được đưa đến Bắc Kinh nha các bạn, để mà giải mã. If the storage unit is damaged, we may take some more time to do the repair. Nếu mà nó bị phá hủy quá nhiều thì sẽ mất nhiều thời gian hơn. And restoration of the damage of the information. Once restored, the information can help us a lot in the discovery of the reasons behind the crash. We will continue to work very hard to find another black box. Chúng tôi sẽ làm việc chăm chỉ và siêng năng tích cực để tìm cái còn lại nha các bạn. Which is the FDR, so that we can have more data. Tìm cái còn lại là cái FDR đó các bạn. Support. Now I'd like to give the floor to Director Shang Guan. Shang Guan là cái ông này. He will give us the information about the assistance to the passengers' family members. Ông này thì phụ trách là hỗ trợ người nhà nạn nhân nha các bạn. Good evening, everyone. Xin chào mọi người. We know that the assistance to the families of those passengers is one of our top priorities. Chúng tôi biết rằng giúp đỡ người nhà nạn nhân là một trong những nhiệm vụ rất quan trọng. There are 110 families involved because we have 100, nói chung là 130 mấy cái người gia đình nạn nhân ấy có liên quan. 132 people on board. We have 132 nhé. A team of assistants, more than 300 people. They will be at the side 300 people các bạn, 300 người các bạn. 300 người nhà nạn nhân các bạn. of the family members of the passengers.
Around Chúng tôi phải tìm người nhà nạn nhân. Wuzhou City, we have set up the spots of assistance for the family members. Until this afternoon, in Kunming and in Wuzhou, we have already accommodated more than 300 family members. Họ nói là accommodate, có nghĩa là hình như là họ có ở cái thành phố Hồ Châu đó, họ có bố trí cái nhà nghỉ ấy, các bạn, cho khoảng 300 người nhà nạn We nhân. have provided daily necessities and also hotel rooms. Họ có bố trí phòng khách sạn như vậy. Passengers, they come from different provinces. Their original provinces Đến have từ những cái tỉnh also khác á. declared their system. Mình nói thêm là ở trên cái chuyến bay này là không có người nước ngoài nha các bạn, chỉ có người Trung Quốc thôi. Nên là những người họ đến từ tỉnh khác thì họ đến họ nhận người thân á, nhận những cái giấy tờ tùy thân, những cái vật dụng còn sót lại á. To this mission. On the basis of that, we have also worked under the requirements of the top authorities to ensure the medics, the mental assistance, as well as the accommodations. For the relatives of the passengers, we will respond to their pursuits, and with the arrangement of the local government of Wuzhou City. Nói chung là relationship family, như là những người bà con của nạn nhân ấy, là họ đang kết hợp với cái chính quyền thành phố Vũ Châu này để họ hỗ trợ được tốt nhất. We have organized the relatives to pay tribute to the passengers and to honor the deceased people. It's very cold today. We have also distributed heavy clothes. Họ mang rất nhiều quần áo đến đó. Hiện nay ở khu vực đó rất lạnh, nó là trong vùng núi. Họ đã mang rất nhiều quần áo lạnh tới, áo ấm tới cho những người nhà nạn nhân. To the relatives of those passengers. We will continue to stay by the side of the relatives and family members of the passengers and keep a close eye. Họ cũng, những cái người mà phụ trách hỗ trợ này, phụ trách cho công ty các bạn, công ty hàng không ấy, thì họ cũng có stay, gọi là ở cùng hiện trường với cái relative, bà con của passenger là hành khách các bạn. On their status of health and listen to their expectations. Và lắng nghe ở đó và lắng nghe những cái mong đợi của họ. And try to do our best. Và try to do our best, nghĩa là cố gắng để làm những điều tốt nhất mà chúng tôi có thể. To assist and help them. Có nghĩa là do our best, assist có nghĩa là làm tốt nhất để hỗ trợ những. We have also noticed the comments on the internet. Chúng tôi cũng xin thông báo rằng usually there are two pilots. Thông thường thì có 2 phi công. For the Boeing 737, why this time we have 3 pilots? What are their duties respectively? Riêng chuyến bay này thì có 3 phi công. So I also would like to give the floor to Mr. Shang Guan. As far as I know, usually we would arrange 2 pilots. One is the captain, who's in charge of the security of the total flight. Another is the co-pilot, which would be assisting the job of the captain. And MU 5735, there has been the third pilot is working. He's working as an observant. Có 3 ông, nhưng một ông chính, một ông phụ và một ông quan sát nha các bạn. Observing. Can also help to ensure the safety of the flight. So I đảm bảo là chiếc máy bay được an toàn. Declare the end of this round of press conference. Ok, kết thúc rồi các bạn. Họp báo liên tục. May quá các bạn phóng viên này, bạn nói tiếng Anh cũng dễ hiểu các bạn. Of the passengers, for the firefighters. In the past, we only say that due to the efforts or thanks to the efforts of the firefighters, but today there is something new because there has been a training given by the experts from the Public Security Administration. According to the release of the information from the press, until 7 p.m.
of today, the total area searched reached 46,000 square meters. Nghĩa là cho đến 6 giờ tối hôm nay thì cái phạm vi tìm kiếm nó lên 40.000 mét vuông. I've also mentioned that they have discovered wreckages of the plane and also some body tissues of the passengers. Họ tìm được một số cái gọi là thân thể của cái phần thân thể của nạn nhân đó các bạn. We were saddened by this message, but still it's one important briefing part. And officials have also talked about the current situation of accommodation of the relatives and family members of the passengers. In total, there were Đoạn này nói là sẽ đề cập một chút về cái nơi ở của người nhà nạn nhân. 110 families involved, and they have also participated in the organized visits to the site of the crash to say their prayers and also deliver their wishes, hoping that they could find back the. Hy vọng rằng họ sẽ tốt các bạn. Người nhà nạn nhân họ cũng tham gia vào cái việc hỗ trợ các bạn, hỗ trợ đội cứu hộ ấy. Và cũng hy vọng là mọi điều sẽ tốt đẹp đối với họ. Passengers on board, and the local authorities have also arranged accommodations and also heavy clothes for the family members of the passengers. The third round of The local có nghĩa là những cái người dân địa phương ấy, họ cũng hỗ trợ những cái người nhà nạn nhân ấy, những cái quần áo hoặc là những cái áo mưa. Press conference has been realized in an urgent method, so they didn't arrange a Q&A session. Still, the spokespersons in the press conference has still responded to one question asked by one netizen. Có một câu hỏi từ netizen gì đó, từ một cái người khán giả hay là gì đó các bạn. That question is about the number of the pilots on board, because một câu hỏi về cái số phi công ở trên cái chuyến bay này. Actually, we can expect to see only 2 pilots, but why this time we have 3 pilots? Bình thường mình có 2 phi công thôi, tại sao trong chuyến bay này lại có 3 phi công? The plane that has crashed, and that is in accordance with the requirements. And Vâng. the press conference has also been responding to the questions coming from the society. Tomorrow there will be other upcoming conferences. Ok, mình xin phép dừng lại đây nhé. Bạn nói là trong cái buổi họp báo ngày mai thì mình sẽ biết được lý do tại sao nha các bạn. Mình coi thì nó có luôn không nha. Mình coi có buổi họp báo ngày mai. Of the workers and searchers on the spot. The one-to-one service for the transportation, medical services, psychological assistance, as well as the accommodation. We have arranged the services. We have listened to the opinions of the family members of the passengers, and this afternoon we have organized several rounds of visits to the designated spots of the crash, so that the family members can say their prayers and also worship their family members. Có nghĩa là cái đoạn này nó nói là họ đã đưa các nhà tâm lý học này các bạn, các nhà bác sĩ này và rất nhiều cái nhà hỗ trợ khác, và đồng thời họ cũng chuẩn bị những cái vị trí mà để mà gọi là để thờ cúng các bạn, để mà cầu nguyện ấy cho các cái nạn nhân ấy, để cho người nhà nạn nhân họ có thể đến đó họ cầu nguyện, họ cúng các bạn. This afternoon, the weather has been very bad. Temperatures have fallen a lot. We have purchased heavy coats for the family members of the passengers. Moving forward, we will continue to stay by the side of those families and closely follow their situation and keep a close eye on their psychological and physical status. We will try our best to respond to their expectations and requirements. Physical and psychological các bạn, có nghĩa là về sức khỏe này và về tâm lý của cái người nhà nạn nhân ấy,
thì sẽ được cái công ty hàng không này nó theo dõi và nó gọi là enclose, gọi là gắn bó, gọi là kết hợp với họ để ngay lập tức biết được những cái yêu cầu của họ và những cái mong đợi của họ để có thể đáp ứng được, hỗ trợ họ trong cái lúc như thế này các bạn. Tại vì các bạn biết đó thì rất là nhiều người ngất xỉu ấy khi mà họ nghe tin người thân của họ như vậy. We've also noticed some comments on the internet. Usually for the series Boeing 737, there will be 2 pilots, while this time for the flight MU5735, there had been 3 pilots, and what are their duties respectively? I'll give the floor to Mr. Shang Guan to explain to us all. Nghĩa là ở trên mạng ở Trung Quốc ấy, nó có một cái thông tin là tại sao trong cái chuyến bay này lại có ba phi công đó các bạn. Thì người ta nghi ngờ là cái chuyến bay này dùng phi công mới các bạn, mình đoán thế, chắc là phi công mới thực hành bay các bạn, nên là người ta nghi ngờ ấy. As far as I know, usually for this flight, there will be 2 pilots. One is the captain, who's in charge of the security of the whole flight. Another is the co-pilot, accompanying the work of the captain. And on this plane, there has been the 3rd person as the pilot, working as an observant. He is accumulating more experience, and this arrangement corresponds with the requirements of the authorities. So that is the end of this round of press conference. Hết rồi các bạn, mình xin phép kết thúc video ở đây nha. Hẹn gặp lại các bạn vào những cập nhật mới nhất vào ngày mai. Hy vọng là ngày mai họ tìm thấy cái hộp đen thứ 2 và chúng ta sẽ có được những cái thông tin mới nhất nhé các bạn nhé. Xin cảm ơn, tạm biệt. Bye bye, chúc ngủ ngon các bạn nha.